Đời người tựa như dòng sông chảy xiết, không ngừng vận động, biến đổi. Sinh, lão, bệnh, tử. 4 sự thật không thể tránh khỏi, luôn đặt ra những câu hỏi triết lý sâu xa về bản chất của sự sống và cái chết, về sự luân hồi, về nghiệp báo và con đường giải thoát. Phật giáo, với trí tuệ siêu việt và lòng từ bi vô lượng, đã cung cấp những lời dạy sâu sắc về sự tái sinh và nghiệp báo. Đây là hai khái niệm trọng yếu, không chỉ làm sáng tỏ ý nghĩa của sự tồn tại, mà còn mở ra con đường giúp chúng ta hiểu rõ mối liên hệ mật thiết giữa những hành động của mỗi người với tương lai mà họ sẽ đối diện, giúp con người thấu hiểu đời sống và tìm thấy sự an lạc đích thực. Sự tái sinh, vòng xoay sinh tử vô tận. Đó là sự tiếp nối của dòng tâm thức từ một kiếp sống này sang một kiếp sống khác. Sự tái sinh không chỉ đơn thuần là một khái niệm tôn giáo hay tín ngưỡng mà còn là một hành trình sâu sắc trong tâm hồn con người. Nó gợi lên những suy nghĩ về sự chuyển mình, về việc từ bỏ những điều không cần thiết để khám phá bản thể thật sự của chính mình. Trong các nền văn hóa khác nhau, sự tái sinh mang những hình thái và biểu hiện riêng, từ những nghi lễ cổ xưa cho đến những triết lý hiện đại, song tất cả đều có một điểm chung là mong muốn tìm kiếm sự cứu rỗi và thăng hoa. Con người cũng như tất cả chúng sinh đều là tập hợp của 5 uẩn: sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Khi thân xác diệt vong, 5 uẩn này tan rã. Nhưng dòng nghiệp lực được tạo nên bởi những hành động trong quá khứ, đã tích tụ từ kiếp này sang kiếp khác, vẫn tiếp tục chuyển động và dẫn dắt họ đến một kiếp sống mới. Cuộc sống không kết thúc sau cái chết, mà linh hồn hay thức của con người sẽ tiếp tục tồn tại và tái sinh vào một hình thể khác. Mọi kiếp sống chỉ là một giai đoạn trong vòng luân hồi sinh tử, nơi con người trôi dạt trong dòng chảy vô tận của sinh, lão, bệnh, tử. Hình ảnh của một dòng sông liên tục chảy không bao giờ ngừng nghỉ có thể giúp chúng ta hình dung rõ hơn về sự tái sinh. Mỗi cá thể giống như một dòng nước nhỏ hòa vào dòng chảy lớn của vũ trụ. Khi dòng nước nhỏ này tắt đi ở một điểm, nó lại xuất hiện ở một điểm khác, tiếp tục dòng chảy vô tận. Sự tái sinh không phải là sự bắt đầu hay kết thúc, mà là sự chuyển đổi liên tục. Một vòng xoay sinh tử không có điểm khởi đầu và kết thúc rõ ràng. Phật giáo không mô tả chi tiết về cách thức tái sinh. Điều quan trọng là thấu hiểu quy luật nhân quả vận hành đằng sau nó. Mỗi hành động, lời nói và ý nghĩ đều tạo nên nghiệp. Tùy thuộc vào nghiệp lực thiện hay ác mà chúng ta tạo tác, chúng ta sẽ tái sinh trong cảnh giới tương ứng. Đây không phải là sự phán xét, mà là hệ quả tất yếu, tự nhiên của luật nhân quả. Nghiệp báo, quy luật nhân quả vô thường. Nghiệp là những hành động, lời nói và suy nghĩ của mỗi người, là một trong những giáo lý quan trọng nhất của Phật giáo, giải thích sự bất công, đau khổ và bất hạnh trong cuộc sống. Mọi hành động, lời nói hay ý nghĩ của chúng ta đều tạo ra nghiệp, gây nên những hậu quả tốt đẹp hay xấu xa, ảnh hưởng đến hiện tại và tương lai. Nghiệp không chỉ là hành động bên ngoài mà còn là tâm niệm bên trong. Đó là quy luật tự nhiên của nhân quả, không phải là sự trừng phạt hay ban thưởng của một đấng thần linh nào. Đó là một hệ quả tự nhiên, giống như một hạt giống khi gieo trồng sẽ nảy mầm và trưởng thành theo cách riêng của nó. Điều quan trọng là nghiệp báo không cố định. Một người có thể đã tạo ra nhiều nghiệp ác trong quá khứ, nhưng nếu họ biết hối cải, tu sửa bản thân, hành trì các pháp lành thì nghiệp ác ấy có thể được giảm nhẹ hoặc hóa giải. Nghiệp báo vận hành theo cách mà mỗi hành động chúng ta thực hiện, dù là thân, khẩu hay ý, dù là thiện hay ác, đều sẽ tạo ra một quả tương ứng. Những gì chúng ta trải qua trong hiện tại chính là hệ quả của những hành động trong quá khứ,
Và những gì chúng ta làm trong hiện tại sẽ ảnh hưởng đến tương lai, không chỉ trong kiếp này mà còn trong nhiều kiếp sống sau. Nghiệp được chia thành 3 loại chính. Thân nghiệp, những hành động thông qua cơ thể như việc sát sinh, trộm cắp hay bố thí, giúp đỡ. Khẩu nghiệp, những lời nói bao gồm nói dối, nói lời thô tục hay lời từ bi, đúng đắn. Ý nghiệp, những suy nghĩ, ý định trong tâm như ý nghĩ tham lam, hận thù hay từ bi, khoan dung. Tất cả xảy ra không chỉ trong một đời mà còn kéo dài sang nhiều kiếp. Một hành động nhỏ hôm nay có thể gây ra hậu quả to lớn về sau, thậm chí trong những kiếp sống sau. Nghiệp báo không chỉ giới hạn ở những hành động mà còn bao gồm cả những suy nghĩ, lời nói tiêu cực, thiếu thiện ý. Thậm chí một ý nghĩ ác niệm thoáng qua cũng gieo xuống hạt giống nghiệp xấu. Chậm hay nhanh sẽ đều gặt hái được những quả báo tương ứng. Chúng ta có thể không thấy quả báo ngay lập tức, nhưng nghiệp luôn tồn tại và sẽ chín mùi vào lúc thích hợp, có thể trong kiếp này hoặc kiếp sau. Nghiệp báo không phải là sự trừng phạt, mà là bài học mà vũ trụ gửi đến để chúng ta tự hoàn thiện mình, như ánh sáng soi đường cho những ai bước trong bóng tối của vô minh. Điều đáng sợ không phải là nghiệp báo, mà là sự vô minh, sự không hiểu biết về luật nhân quả. Khi ta sống trong vô minh, ta tạo ra nghiệp ác mà không hề hay biết rồi phải gánh chịu những hậu quả đau thương. Khi nhận thức được quy luật nghiệp báo, chúng ta sẽ có ý thức hơn trong từng hành động, lời nói và suy nghĩ. Từ đó hướng đến cuộc sống thiện lành và giải thoát. Tái sinh và nghiệp báo có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Khi ta chết, không phải chỉ là sự tiêu tan của thân xác, mà nghiệp mà chúng ta đã tạo ra sẽ dẫn dắt dòng tâm thức vào một kiếp sống mới phù hợp với nghiệp lực của mình. Những hành động, lời nói và suy nghĩ trong quá khứ quyết định chúng ta sẽ tái sinh vào đâu, ở kiếp nào và sẽ trải qua những hoàn cảnh nào. Một người đã sống thiện lành, gieo trồng những nghiệp lành, sẽ tái sinh vào những cảnh giới hạnh phúc an lạc. Ngược lại, nếu họ sống trong ác nghiệp, sự tái sinh sẽ đưa họ vào những hoàn cảnh đầy khổ đau bất hạnh. Tái sinh trong vòng luân hồi, sự lặp lại của sinh tử. Mỗi kiếp sống là một cơ hội mới, nơi những hành động trong quá khứ gieo mầm cho tương lai, và chỉ qua sự tỉnh thức và tu dưỡng, ta mới thoát khỏi vòng xoay luân hồi. Tất cả chúng sinh đều nằm trong vòng xoáy của sinh tử luân hồi. Vòng luân hồi không chỉ là những kiếp sống lặp đi lặp lại của con người, mà là một chu kỳ vô tận của tất cả chúng sinh. Và chính nghiệp lực là yếu tố chính quyết định sự tái sinh. Một kiếp sống không chỉ là kết quả của những hành động ở kiếp trước mà còn là tổng hợp của vô số kiếp trước đó. Nghiệp báo không phải là một hệ quả tức thời, mà là sự tích lũy qua nhiều kiếp sống, tạo nên môi trường, thân xác và hoàn cảnh mà chúng ta sẽ gặp phải trong kiếp sống tiếp theo. Có 6 cõi tái sinh trong Phật giáo, bao gồm cõi trời, cõi người, cõi Atula, cõi ngạ quỷ, cõi súc sinh, cõi địa ngục. Vòng luân hồi này là hệ quả của vô minh và ái dục. Do không thấy rõ bản chất vô thường của vạn pháp nên chúng ta luôn bị cuốn vào sự chấp trước, tham luyến và sợ hãi. Chính những yếu tố này khiến chúng ta trôi lăn trong biển sinh tử, mãi mãi không thể thoát khỏi vòng luân hồi. Tùy vào những nghiệp lực khác nhau, chúng sinh sẽ tái sinh vào các cõi khác nhau trong 6 cõi luân hồi. Những người tạo nhiều nghiệp thiện sẽ được tái sinh vào các cõi cao như cõi trời hay cõi người, nơi có nhiều cơ hội để tu tập và tiến tới giác ngộ. Ngược lại, những người tạo nhiều nghiệp ác, gây khổ đau cho người khác sẽ tái sinh vào các cõi khổ như cõi súc sinh hay địa ngục, nơi họ phải chịu đựng nhiều đau khổ để trải nghiệp. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là chúng ta bị ràng buộc mãi mãi trong các cảnh giới này.
tái sinh là minh chứng cho sự tiếp nối không ngừng, nhưng chỉ khi buông bỏ lòng ích kỷ và sống trong từ bi, chúng ta mới chạm đến bến bờ của giải thoát và an lạc vĩnh cửu. Con đường giải thoát, vượt qua vòng xoay sinh tử. Đức Phật không chỉ giảng dạy về nghiệp báo như một quy luật tất yếu, mà còn chỉ ra con đường để chúng ta có thể vượt qua những hậu quả của nghiệp ác, đồng thời tích lũy nghiệp lành để giải thoát khỏi vòng luân hồi. Con đường này đòi hỏi sự nỗ lực tu tập không ngừng, bao gồm việc tu tâm dưỡng tính, loại bỏ tham, sân, si, ba độc tố gốc rễ của khổ đau. Phật giáo không phủ nhận sự tồn tại của khổ đau, mà hướng dẫn con người đối diện với nó một cách tỉnh táo, thông minh. Bằng việc tu tập, con người có thể đạt đến sự giác ngộ, hiểu rõ bản chất thực tại, từ đó giải thoát khỏi sự ràng buộc của nghiệp lực và đạt tới Niết Bàn, trạng thái an lạc tối thượng. Niết Bàn không phải là một nơi chốn nào đó, mà là một trạng thái tâm linh, sự giải thoát khỏi vòng sinh tử luân hồi, sự chấm dứt hoàn toàn của khổ đau, sự giác ngộ về bản chất thực tại, sự thoát khỏi trói buộc của nghiệp lực. Đó là mục tiêu tối thượng mà mỗi người con Phật hướng đến. Quy luật tái sinh và nghiệp báo không chỉ là một triết lý tôn giáo, mà còn mang đến cho chúng ta niềm tin vào sự công bằng của vũ trụ. Không có ai có thể thoát khỏi những hậu quả của hành động mà mình đã làm. Điều này mang lại cho chúng ta trách nhiệm với chính bản thân mình và với người khác. Khi chúng ta hiểu rằng mọi hành động đều có hệ quả, chúng ta sẽ sống cẩn trọng hơn, không làm tổn thương người khác, đồng thời tạo ra những điều tốt lành cho bản thân và cộng đồng. Tái sinh và nghiệp báo cũng mang lại cho chúng ta hy vọng về khả năng thay đổi số phận. Mọi người đều có thể thay đổi nghiệp lực của mình thông qua những hành động trong hiện tại. Không có gì là vĩnh viễn, và mỗi khoảnh khắc trong cuộc sống là một cơ hội để chúng ta tạo dựng tương lai tốt đẹp hơn. Nó thức tỉnh chúng ta về trách nhiệm đối với hành động, lời nói và suy nghĩ của mình. Con đường giải thoát không phải là một hành trình dễ dàng, nhưng nó mang lại ý nghĩa vô cùng to lớn, giúp chúng ta vượt qua khổ đau, đạt tới sự giác ngộ và giải thoát hoàn toàn. Đây là một hành trình triết lý và tâm linh, đòi hỏi sự nỗ lực không ngừng nghỉ, nhưng kết quả đạt được sẽ là một cuộc sống viên mãn. Sự hiểu biết về nghiệp báo giúp chúng ta sống có ý thức hơn, biết trân trọng cuộc sống hiện tại, biết yêu thương và tha thứ, biết sống thiện lành, tích lũy công đức, hướng tới một cuộc sống an lạc và hạnh phúc. Nó cũng là động lực để ta nỗ lực tu tập để vượt qua những cám dỗ của tham, sân, si, hướng đến sự giải thoát hoàn toàn khỏi vòng luân hồi sinh tử, đạt đến cảnh giới Niết Bàn an lạc vĩnh cửu.